Theo thống kê được Bộ Y tế cho biết thì có khoảng trên 220.000 người nhiễm HIV và trên 70.000 người đã chuyển qua giai đoạn AIDS, và cũng có trên 70.000 người nhiễm HIV/AIDS đã tử vong. Và cho tới tháng 12 năm 2014 thì có khoảng chừng hơn 88.000 người lớn đã được điều trị thuốc ARV và hơn 4.500 trẻ em nhiễm HIV đã được điều trị bằng thuốc kháng HIV. Có nguồn gốc từ đâu thì đa số các cái trường hợp điều trị thuốc ARV hiện nay là được cung cấp miễn phí cho các người bệnh nhân bị nhiễm nhờ vào cái nỗ lực của các cái tổ chức phi chính phủ cũng như là dự án PEPFAR của chính phủ Mỹ hỗ trợ cho Việt Nam để phòng chống bệnh lao, bệnh sốt rét và bệnh nhiễm HIV. Tuy nhiên cái nguồn từ cái dự án PEPFAR của chính phủ Mỹ trong tương lai gần sẽ dừng. Và như vậy thì những người bệnh nhân nhiễm HIV đã được điều trị bằng thuốc ARV cũng như những bệnh nhân mới được chẩn đoán chuẩn bị điều trị ARV thì thuốc ARV sẽ có nguồn gốc từ đâu? Thì Bộ Y tế và chính phủ Việt Nam cũng đã có một cái kế hoạch là đưa thuốc ARV vào nguồn là bảo hiểm y tế. Ngoài ra trong cái việc điều trị thì về thuốc vẫn còn những khó khăn. Ví dụ như là thuốc của mình ở Việt Nam chỉ có những cái phác đồ nhất định. Khi bệnh nhân có những cái phản ứng phụ thì những cái loại thuốc khác nhau mà chúng tôi có thể đổi rất là ít, vì trong chương trình có thể cho rất là ít các thuốc so với lại nước ngoài. Tức là khi bệnh nhân có những cái tác dụng phụ thì chúng tôi phải tiếp tục điều trị những cái thuốc đó, cho bệnh nhân uống những cái thuốc chống dị ứng, rồi phải một thời gian sau chúng tôi mới dám đổi qua phác đồ bậc 2. Vì phác đồ bậc 2 thì vừa đắt tiền, đắt hơn 6-7 lần mà vừa khó khăn để mà chuyển. Điều trị ARV trước khi điều trị thì sẽ có cái công tác tư vấn cho bệnh nhân để người ta hiểu rõ. Mình nói nhiều quá thì đôi khi với khách hàng mà cái tầm hiểu biết của họ có thể hiểu được, họ nắm được hoặc họ quan tâm thì họ mới nhớ. Còn nếu mà khách hàng bình thường thì khách hàng thường là hỏi là nếu mà uống thuốc không đều hoặc là điều trị không có tuân thủ thì nó làm sao, thì người ta sẽ hiểu rằng là lâu dài sẽ kháng thuốc. Thì cái đó là thông điệp. Mình điều trị thì mình thấy nó nhẹ nhàng, nó đơn giản, nó không tốn kém nhiều. Chẳng hạn như là mai mốt mà các cái nguồn tài trợ mà nó không còn được như bây giờ mà trả về bảo hiểm y tế hoặc là bệnh nhân phải chi trả một phần thì điều trị cái phác đồ bậc 1 nó cũng rất là nhẹ nhàng. Thuốc men rồi mọi thứ tác dụng phụ nó cũng đều nhẹ nhàng hơn so với phác đồ bậc 2. Phác đồ bậc 2 thì mắc hơn phác đồ bậc nhất từ 5 tới 10 lần. Và cái thứ hai là cái thuốc phác đồ bậc 2 thì lại càng phải tuân thủ hơn nữa, nghiêm ngặt hơn nữa. Uống thì cái nhất là có thể là cái viên thuốc nó bự hơn, uống nhiều hơn. Rồi cái như mình thấy rồi, cái gì nó cũng phải còn cái sự bấu víu. Như là tôi điều trị tốt cái này, lỡ có gì như điều trị vài chục năm mà nó kháng thuốc thì tôi còn phác đồ bậc 2. Còn nếu mình uống mà mới có 2 năm mà uống tầm bậy tầm bạ hết, xong bắt đầu nó kháng thuốc, chưa gì uống đến phác đồ bậc 2 rồi thì khi đó không còn sự bấu víu nào hết. Thậm chí bác sĩ bên đó họ nói rằng là hết thuốc rồi, cái này mà điều trị mà không được nữa thì hết thuốc, không còn thuốc nào nữa. Nhất là trong thời gian đầu 6 tháng đầu là cái lúc mà tải lượng virus ở trong người rất nhiều, có thể là cả hàng triệu con trên 1 ml máu. Và một khi mình ra quân với ARV mà chúng ta ra quân mà lúc có lúc không là cái lúc đó là cái lúc mà virus kháng nhanh nhất. Chính vì virus kháng khi mà thuốc không được tốt, không được ức chế một cách hoàn toàn và virus vẫn còn nhân chia, đó là cái lúc mà cơ chế kháng thuốc dễ dàng xảy ra nhất. Cho nên đối với một bệnh nhân 6 đến 12 tháng đầu là thời gian quan trọng nhất trong quá trình điều trị.